Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục tình yêu và giới tính trên website mạng y tế.vn. Chuyện ấy ở phụ nữ tuổi xế chiều. Mãn kinh, liệu chuyện ấy có mãn? Đây là câu hỏi mà nhiều phụ nữ trăn trở, và đàn ông cũng tò mò muốn biết cặn kẽ. Trong thực tế, có ông lấy vợ ngang tuổi. Khi bà mãn thì ôm gối ngủ riêng. Nếu ông nào máu lửa mà mò vào trong đêm lại bị bà đẩy ra ầm ầm. Ngược lại, có chị sau khi mãn thì cái đầu vẫn còn bốc khói. Lại hăng hái hơn, dù nhà cung cấp nước đã khóa van ở đồng hồ. Tại sao vậy? Buồng trứng của phụ nữ bắt đầu hoạt động và bài tiết hormone khi cô gái dậy thì. Đến chừng 45 tuổi thì nó già nua. Hoạt động cầm chừng và khoảng 48 đến 50 thì teo lại, thoái hóa, không tiết hormone nữa. Chúng ta biết, hormone ảnh hưởng trực tiếp đến tâm lý. Nên khi mãn kinh kèm theo cứng khớp ngón, đau lưng, nhức gối, nhiều chị cho là mình đã già. Quan niệm về văn hóa ở các quốc gia cũng đổ thêm dầu vào lửa, bởi đàn ông nghĩ rằng phụ nữ trông như thế nào mới là quan trọng. Thế là phụ nữ chúng ta luôn mẫn cảm với những nếp nhăn trên gương mặt, dù là nhỏ xíu, trên bàn tay và căm thù từng cọng tóc bạc. Vì thế, họ có mặt ở các thẩm mỹ viện, những cơ sở làm đẹp, với hy vọng đánh đuổi tuổi già. Điều nguy hiểm là chính phụ nữ lại đồng nghĩa giữa sắc đẹp và tình dục. Những từ hết đết, quá đết, vân vân, ban đầu từ đàn ông mà ra, và tác động rất mạnh vào tâm lý vốn nhạy cảm của phụ nữ. Họ cho là tình dục bước song song với cọng tóc bạc. Ảnh minh họa. Tuy nhiên, một số chị lại khác. Họ chuẩn bị đón nhận tuổi xế chiều một cách vui vẻ. Tham gia tập luyện và hoạt động sôi nổi trong mọi lĩnh vực. Đổi lại khi buồng trứng tắt ngúm thì tuyến thượng thận của họ tiết ra nhiều testosterone. Chính hormone nam này tạo ra sự ham muốn, đến nỗi có chị còn hăng hơn thời trẻ. Có lẽ ngày xưa cũng có người như thế nên các cụ mới truyền miệng câu thơ. Bà già đã 74, ngồi trong cửa sổ viết thư kén chồng. 74 mà còn kén thì thời nay phụ nữ nhà mình thua xa. Hay lịch sử ghi nhận, Võ Tắc Thiên chọn toàn đàn ông trẻ, làm ăn hàng đêm, cho đến khi bà hơn 80 tuổi. Thời đó làm gì có vụ dùng nội tiết thay thế, nhưng cũng để lại cho hậu thế nhiều dấu hỏi về hoạt động tình dục của phụ nữ thuở hoàng hôn. Vậy thì phụ nữ mãn kinh có nên tiếp tục chuyện ấy? Rất nên chứ. Có hai lý do cơ bản mà bạn phải lưu ý. Thứ nhất là ông chồng của bạn vẫn còn ham muốn. Nên nếu bạn từ chối thì sau một thời gian chịu không nổi, ông sẽ đi kiếm phở ăn đỡ trong lúc đói. Thứ hai là chính bạn cứ cho rằng những nếp nhăn, những cọng tóc bạc đã tước bỏ cái quyền hoạt động tình dục. Lẽ ra bạn phải nhìn lại gia đình, bản thân mà xác định mình sẽ làm gì để giữ ngọn lửa tình yêu suốt đời. Bạn đừng nhìn tình dục chỉ là chuyện vật nhau trên giường. Hãy nhìn kỹ hơn, rõ hơn, để thấy rằng nó là gia vị của tình yêu, là sợi dây vô hình giữ ông chồng lại với căn nhà, với những đứa con và cuộc đời của bạn. Y học đã làm gì để giúp đỡ phụ nữ chăm sóc sức khỏe sinh sản thì ở ta có rất nhiều bệnh viện phụ sản. Chăm sóc sức khỏe tình dục khi mãn kinh thì đúng là còn hời hợt. Các chị lớn tuổi thường mất bò mới lo làm chuồng, liệu bò ra khỏi chuồng rồi có quay trở lại? Khi tôi hỏi bạn, thế nào là xế chiều, bạn cũng không có câu trả lời chính xác. Nó không giống như ăn xế, tức là bữa ăn sau khi các bé ngủ trưa. Có chị cho rằng, một ngày xấu trời khi ngắm mình trong gương, chị bỗng thấy người đàn bà trong gương có những nếp nhăn nơi khóe mắt. Có chị quan niệm xế chiều xảy ra khi chẳng còn người đàn ông nào để ý đến mình. Chị khác nhìn mái tóc nhiều sợi bạc, để hiểu nó như một dấu ấn của hơn một nửa quãng đời đã trôi đi. Bây giờ mình đã là bà già với lớp da nhăn nheo, các khớp xương đau nhức. Thường những chị điện, nước đều cúp được khám rồi bác sĩ sẽ quyết định cho dùng hormone thay thế. Các chị điện còn, nước cúp được khuyên dùng nước nhân tạo mỗi khi làm chuyện ấy. Đông y cũng có những bài thuốc khôi phục điện. Nước thường có chữ xuân bởi bên Trung Quốc quan niệm tình dục là xuân. Vị thuốc nào khôi phục được khả năng ấy đều coi là xuân dược, rượu thì gọi là xuân tửu. Còn thực phẩm,
Chúng ta biết phụ nữ Nhật uống sữa đậu nành mỗi ngày để nạp thêm estrogen thực vật. Ở ta nếu các chị riêng một chút thì mua máy xay. Nấu đậu nành. Mỗi sáng uống 1 ly vừa ngon, bổ, rẻ, khỏe lại thêm hăng hái chuyện chăn gối thì có gì khó. Một chuyện thiết nghĩ cũng cần nói là các chị nên nghĩ rằng sau bấy nhiêu năm tích lũy kiến thức, chuyên môn và xã hội thì đây là thời kỳ sáng tạo tích cực và niềm vui tinh thần sẽ nhân lên gấp bội. Bác sĩ Lê Thúy Tươi. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.